Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món, đó là chè chuối. Chè chuối là món chè dân dã quen thuộc với nhiều người. Tùy theo sở thích mà có nhiều cách nấu chè chuối khác nhau. Ở đây mình nấu chè chuối bột bán theo kiểu mới, đó là nhồi chuối cùng với bột để tận dụng những trái chuối chín mà mình ăn không kịp. Vị ngọt dịu của viên chè dai dai giòn giòn, thơm mùi chuối kết hợp với độ béo của nước cốt dừa, thêm chút bùi bùi của đậu phộng tạo nên hương vị thơm ngon. Cách nấu chè chuối khá đơn giản với các nguyên liệu dễ mua. Nào, mời các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau khám phá món chè chuối này nhé. Đây là tất cả các nguyên liệu mình chuẩn bị để nấu chè. Mình có 300g chuối, mình cân lúc chuối chưa lột vỏ. Các bạn nên chọn những trái chuối đã chín mùi thì viên chè sẽ ngọt và thơm hơn. Trái chuối này hơi nhỏ, nếu trái chuối bự thì 300g tầm khoảng 3 trái. 30g bột bán, 250g đường. Tùy vào sở thích mà mình có thể sử dụng đường cát hoặc thay thế đường vàng. Nửa muỗng cà phê bột nghệ giúp cho viên chè có màu vàng đẹp hơn. 150g bột gạo, 150g bột năng. Mình sử dụng cả bột gạo và bột năng để cho viên chè dẻo mềm mà không có bị cứng. 600ml nước cốt dừa. Mình dùng thêm cả nước dừa dảo nha. Đầu tiên mình cho nước vào thau để đi ngâm bột bán. Cho bột bán vào trong thau ngâm khoảng 2 tiếng để khi nấu bột bán mau mềm. Chuối này mình cắt đầu và lột bỏ vỏ. Chuối chín mùi sẽ có vị ngọt giúp cho chè được ngon hơn. Mình lột kỹ luôn cái phần chỉ chuối này nha. Ở nhà mình mỗi khi mua chuối về mà chuối chín nhanh quá ăn không kịp, mình thường nấu món chè chuối này cho cả gia đình để làm món ăn vặt. Sau khi lột vỏ chuối xong, mình dùng một cái nĩa để tán nhuyễn phần chuối này ra. Các bạn có thể đeo bao tay vào để bóp nhuyễn chuối hoặc cho chuối vào cối xay sinh tố để xay. Khi chọn mua chuối, các bạn nên chọn chuối sim đen thì nó sẽ ngon hơn. Mình tán được một lúc, bây giờ chuối đã nhuyễn hết rồi nè. Tán chuối thì cũng nhanh chứ không có lâu. Mình cho một muỗng cà phê đường vào trong chuối. Trộn đều lên và để chuối đó ướp khoảng 15 phút. Cho vào thau 150g bột gạo. Bột gạo này của mình là bột gạo lọc, cái hạt nó còn to, nó chưa có mịn. Mình dùng tay bóp để cho bột gạo nhuyễn ra. Mình cho thêm vào thau 150g bột năng. Trộn cho hai loại bột này đều lại với nhau. Nếu các bạn chỉ sử dụng bột năng thì viên chè sẽ bị cứng chứ không có độ dẻo mềm. Mình cho vào nửa muỗng cà phê muối. Nửa muỗng cà phê bột nghệ cho viên chè có màu vàng đẹp hơn. Trộn cho bột nghệ và muối đều với bột. Mình cho hết phần chuối này vào trong bột. Rồi mình nhồi cho chuối hòa quyện cùng với bột. Sau đó mình mới cho nước vào, chứ mình không có cho nước vào trước nha. Nhồi được một lúc, chuối và bột đã kết dính lại với nhau. Bây giờ mình mới cho nước vào để nhồi. Mình dùng 100ml nước lọc, bắt lên bếp nấu cho sôi rồi mới cho vào trong bột. Khi các bạn cho nước vào trong bột, các bạn cho từ từ từng ít một. Tùy vào bột cũ hay mới mà bột nó sẽ hút nước nhiều hay ít nữa. Các bạn nhớ là mình cho chuối vào trong bột để nhồi trước rồi mới cho nước sau. Nếu các bạn cho nước vào trước thì bột sẽ bị chảy á. Mình nhồi cho đến khi nào mà bột kết dính lại thành một khối không còn dính thau. Và bột dẻo mịn như thế này là được. Mình bóp cục bột lại mà không hề bị dính tay luôn. Mình ngắt một ít bột lên tay. Ngắt lấy một khối bột nhỏ và vo bột lại thành viên tròn. Những cái viên bột tròn này nhìn giống như chè ỉ khi mà mình nấu chè trôi nước.
Các bạn không muốn vo bột theo kiểu này thì các bạn có thể xe bột thành sợi dài, rồi mình để lên thớt và cắt thành những cái đoạn ngắn, sau đó mình vo lại thì cũng rất là nhanh. Mình bắt lên bếp một nồi nước đầy để luộc chè. Chờ cho nước sôi bừng lên, mình thả hết những viên chè này vào. Các bạn cứ để yên những viên chè đó đi, khi nào chè chín, chè sẽ tự động nổi lên trên mặt nước. Chè bây giờ đã bắt đầu nổi lên trên mặt nước rồi nè. Chờ cho chè nổi lên trên hết là chè đã chín. Thường thời gian là khoảng 10 phút, bắt đầu từ lúc mình cho chè vào. Những viên chè vàng óng nhìn đẹp mắt quá phải không các bạn? Bây giờ mình tắt bếp và vớt chè ra nha. Vớt chè ra mình sẽ cho vào thau nước lạnh. Rồi sau đó mình đi nấu nước đường để nấu chè. Cho vào nồi 250g đường. Cho thêm vào 400ml nước lọc. Mình bắt bếp và nấu cho nước đường này sôi lên. Cho vào một ít lá dứa để cho nước đường được thơm hơn. Và mình cho cái phần bột bán này vào để nấu. Các bạn ngâm bột bán trước thì khi nấu bột bán sẽ nhanh mềm. Mình cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối. Khi nấu chè mà các bạn cho muối vào sẽ giúp cho cái vị ngọt của chè được dịu lại. Lúc này mình cũng gấp lá dứa ra, vì lá dứa nấu lâu trên bếp sẽ có vị đắng. Khi mà các bạn thấy các hạt bột bán nó đã hơi trong rồi nè, mình cho vào đây 600ml nước cốt dừa. Các bạn không thích ăn béo nhiều thì có thể giảm lượng nước dừa lại và mình thay thế bằng nước. Để mà mình nhận biết được bột bán chín hay chưa thì mình có thể nhìn vào độ trong của bột bán. Các bạn có thể thấy những viên bột bán bây giờ đã trong, không còn màu trắng đục nữa. Mình cho những cái viên chè chuối vào. Nấu thêm khoảng 3 phút thì mình sẽ tắt bếp. Chè chuối lúc mới nấu xong các bạn thấy lỏng như thế này, nhưng do có bột bán thì khi nguội chè nó sẽ còn đặc lại nữa. Nên các bạn đừng có nấu đặc quá nha. Thường là với các món chè, 1 lít nước mình sẽ cho vào 250g đường. Mình thấy cái vị ngọt như vậy là vừa đủ rồi. Các bạn có thể nêm nếm lại để phù hợp với cái khẩu vị của gia đình mình nha. Những viên chè chuối vàng óng nhìn rất là hấp dẫn. Đây là lần đầu tiên mình nấu món chè chuối này, nhưng mà đã được thành công ngay từ lần đầu tiên. Mình cho chè chuối ra chén, rắc thêm một ít đậu phộng rang lên trên và mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Món chè chuối này khi ăn các bạn sẽ cảm nhận được viên chè dẻo dẻo mềm mềm, có vị ngọt dịu, kết hợp với độ béo của nước cốt dừa và bột bán, thêm chút giòn giòn của đậu phộng tạo nên hương vị thơm ngon khó cưỡng. Nếu ăn không hết, các bạn cho vào ngăn mát của tủ lạnh mình bảo quản 1 đến 2 ngày. Khi ăn các bạn đem ra mình hâm lại thì viên chè vẫn dẻo mềm thơm ngon. Cách nấu chè chuối kiểu mới này không khó tí nào. Các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye.